chào mọi người, gần đây những chiếc bánh Lunchbox bento nhỏ bé giống như thế này rất là hot ở trên mạng bởi sự đáng yêu và xinh xắn của em ấy. Thay vì nhận được một chiếc bánh lớn trong ngày sinh nhật hoặc là ngày kỷ niệm, thì những chiếc bánh nhỏ bé nằm gọn trong hộp Lunchbox giống như thế này thật sự đem lại rất nhiều ngạc nhiên và thích thú cho người nhận. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm ra những chiếc bánh nhỏ bé xinh xắn này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị phần bánh bông lan. Ở đây mình có là 4 lòng đỏ trứng ở nhiệt độ phòng. Mình sẽ cho vào đây là 30g đường và quậy đều cho đến khi tan hết đường. Và ở bên này là mình có 40g sữa và 40g dầu đã được làm nóng trong lò vi sóng khoảng 40 giây. Mình sẽ cho hết vào đây. Và mình sẽ cho là 1 muỗng cà phê vani. Và mình sẽ quậy đều. Và bây giờ mình sẽ dùng cái rây và cho vào đây là 60g bột mì, 20g bột bắp. Nhớ là rây vào một cái rây để cho bột nó được mịn. Và mình sẽ tiếp tục quậy cho tới khi mà tan hết bột. Giống như thế này là được rồi. Và ở đây mình có 4 lòng trắng trứng cũng ở nhiệt độ phòng. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đánh với tốc độ thấp nhất. Trong vòng khoảng 40 giây cho tới 1 phút, cho tới khi nổi bọt khí lớn thì mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê cream of tartar hay là nước cốt chanh. Và mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà nổi bọt khí nhỏ thì mình sẽ bắt đầu cho đường vào. Nhớ là đánh trứng bông từ từ, không nên đánh quá nhanh. Nếu như trứng bông quá nhanh thì khả năng bánh nướng bị nứt mặt hoặc là bị xẹp rất là cao. Và bây giờ mình sẽ cho vào đây là 50g đường. Và mình sẽ chia ra làm 3 lần. Và mình sẽ cho từ từ và đánh cho tới khi tan hết đường thì mình sẽ cho tiếp tục. Và mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết đường. Và mình sẽ tăng tốc và đánh cho tới khi mà lòng trắng trứng nó vừa bong cứng là được rồi, không nên đánh cứng quá giống như thế này. Và bây giờ mình sẽ cho 1/3 lòng trắng trứng vào tô lòng đỏ và mình sẽ quậy đều cho hỗn hợp được hòa quyện. Và sau đó mình sẽ đổ hết phần lòng đỏ này ngược lại tô lòng trắng trứng. Và mình sẽ dùng phới dẹt và trộn lên theo kiểu folding từ dưới lên trên giống như thế này cho tới khi hòa quyện. Và bây giờ sau khi xong mình sẽ cho vào một cái khay. Hôm nay mình xài khay hình vuông, bạn có thể xài khay hình chữ nhật. Và mình sẽ đổ hết bột vào đây. Và nhớ là lót giấy nén để cho bánh không bị dính. Sau khi mà chín mình sẽ nướng ở 350 độ F hoặc là 170 độ C trong vòng 15 cho tới 18 phút tùy theo cái khuôn nó lớn hay nhỏ. Bánh của mình là mình nướng trong vòng khoảng 17 phút. Và nhớ là dàn đều ra. Và sau đó mình sẽ thổi xuống cho nó vỡ hết những cái bọt khí trước khi mà mình đem đi nướng. Và nhớ là làm lọc nóng lò trước nha. Và ở đây trong khi mà bánh đang nướng thì mình sẽ bắt đầu chuẩn bị phần kem. Mình có là 200ml kem topping và mình sẽ cho vào nửa muỗng cà phê vani và đánh kem. Nếu như mà mình không có kem topping thì mình có thể xài là heavy whipping cream. Nếu như xài heavy whipping cream thì mình sẽ nhớ cho vào là 30g đường nữa. Tại vì heavy whipping cream nó chưa có đường. Và mình sẽ đánh cho tới khi mà kem bong cứng giống như thế này. Mình sẽ xài kem này cho hầu như là 3 cái bánh mà mình sẽ làm cho hôm nay. Và bây giờ bánh của mình đã chín rồi. Mình sẽ lấy bánh ra và để cho bánh nguội ít nhất là 10 phút. Và mình sẽ gỡ những cái phần giấy nén ra để cho nó khỏi dính vào bánh.
Và mình sẽ dùng một cái giấy nén nữa và ấp ngược bánh lại sau khi mà bánh đã nguội. Và bây giờ mình sẽ dùng một cái khuôn ring 3 inch giống như thế này, hoặc là 7.6 cm, và mình sẽ cắt ra những cái khoanh hình tròn giống như là mình đang làm một cái bánh như thế này. Mình có thể cắt ra được 9 cái và mình sẽ làm được 3 cái bánh khá là cao, 3 cái bánh nhỏ, 3 lớp bánh giống như thế này. Và bây giờ cho chiếc bánh đầu tiên mình sẽ dùng cái tiếp Wilton số 12, cái tiếp tròn. Nếu như không có thì mình có thể bỏ vào cái túi bắt kem và mình cắt một cái đầu ra cũng được. Và mình sẽ cho vào đây là hơn một nửa cái phần kem mà mình đã đánh lúc nãy, cái kem topping mà mình đánh lúc nãy. Và bây giờ mình sẽ dùng một miếng giấy nén và mình sẽ cho cái lớp bánh đầu tiên vào, và mình sẽ nặn những cái hình tròn nhỏ giống như thế này. Chiếc bánh đầu tiên mình làm có vị là strawberry shortcake, hay là chiếc bánh kem mà có dâu tươi. Cái strawberry shortcake là cái mùi khá là phổ biến ở Nhật. Và mình sẽ cho lớp thứ hai lên sau khi mà mình cho lớp dâu tây. Nếu mình không có dâu tây thì mình có thể xài những cái trái cây khác, giống như là xoài hoặc là những cái trái cây mà mình có đó. Và bây giờ mình sẽ bỏ tiếp cái lớp cuối cùng. Bánh sinh nhật không nhất thiết là phải trét kem toàn bộ. Bánh mà ở bên này gọi là cái naked cake á, là không có phải trét kem ở phía bên ngoài, khá là phổ biến. Và bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng chuyển sang những cái hộp food to go hay là lunchbox giống như thế này. Và bánh tiếp theo mình sẽ làm có cái mùi là lá dứa với dừa. Mình sẽ cho vào đây là 5 gram bột kem dừa và nửa muỗng cà phê tinh dầu lá dứa, và mình sẽ quậy đều cho tan hết bột. Và mình sẽ bỏ vào túi bắt kem, và nếu như mà mình có cái thiếp giống như hồi nãy thì ok, còn không thì mình cắt ra giống như thế này cũng được. Và mình sẽ cho lớp bánh đầu tiên vào và mình sẽ chạy một vòng kem giống như thế này, và mình sẽ tiếp tục làm trên cái lớp thứ hai. Và bây giờ thì mình bắt đầu chạy xung quanh cái bề ngoài của bánh giống như thế này. Đây là chiếc bánh, mình sẽ làm chiếc bánh sinh nhật nhỏ nên mình sẽ trát kem đầy đủ ở bên ngoài. Những chiếc bánh nhỏ thì cái trát kem mình không có cần phải quan trọng là phải thật là đều đẹp, tại vì nó rất là nhỏ nên chủ yếu chất lượng cũng được, không có sao hết. Và mình thích làm giống như thế này, những cái đường răng cưa giống như thế này thay vì là chà láng luôn. Làm sao cũng được, tùy theo ý của mình. Đây là có mùi dừa và lá dứa nên mình sẽ chủ yếu là cái tông màu xanh của lá dứa và màu trắng của dừa. Và sau khi mà đã khá là ưng ý với cái bề ngoài của nó thì bắt đầu mình sẽ trét một cái lớp kem mỏng màu trắng ở lên trên giống như thế này, kem dừa, và mình sẽ trét ngược lại một cái màu lá dứa. Và làm như thế này thì sau khi mà mình làm xong, mình
cho viết chữ Happy Birthday lên á, thì nó sẽ nổi lên. Mình có thể thay những cái màu khác để cho nó càng nổi hơn, nhưng mà mình muốn giữ với cái mùi là dừa lá dứa nên mình sẽ không có pha màu nhiều cho chiếc bánh này. Mình chỉ lấy ra một tí và cho một ít cái màu food coloring, cái màu hồng mà mình sẽ trộn lên. Sau đó mình sẽ cho vào cái túi bắt kem, cho vào cái tip là nhỏ nhất, và mình sẽ bắt đầu ghi chữ Happy Birthday. Chiếc bánh này khá là nhỏ nên viết chữ mình không có giỏi viết chữ trên mặt bánh, nên mình sẽ cố gắng viết Happy Birthday ha. Mình có thể làm màu gì cũng được. Hôm nay mình chọn cái màu hồng giống như thế này, và mình sẽ từ từ viết lên Happy Birthday. Ta-da, cuối cùng cũng xong rồi. Và bây giờ mình sẽ chạy một cái vòng hoa ở ngoài cho những cái phần kem mà nó còn dư lại, giống như thế này. Bánh rất là nhỏ nên trang trí nó khá là khó. Đó, như vậy là xong rồi. Và bây giờ mình sẽ cẩn thận dùng hai cái đồ chà kem và bỏ vào cái miếng giấy nén và cho vào hộp giống như thế này. Ta-da, xong cái bánh này rồi. Và chiếc bánh cuối cùng thì mình cũng làm rất là đơn giản. Giống như là chiếc bánh lúc đầu thì mình cũng sẽ đi một cái vòng kem nhỏ giống như thế này, nhưng mà bây giờ mình sẽ rắc lên một ít bột cacao hoặc là bột cà phê nếu như bạn có. Mình làm tựa giống như là cái mùi vị tiramisu. Nếu như mà mình có thời gian, mình có thể chuẩn bị, mình có thể pha cái kem này với một ít cream cheese, phô mai thì nó sẽ ngon hơn. Và mình sẽ cho vào đây một ít cacao nữa, và cái lớp cuối cùng mình cũng sẽ làm y chang giống như vậy. Những chiếc cái bánh cốt bông lan này của mình nó rất là mềm và xốp, nên mình sẽ không có cần phải thoa những cái siro hay đường gì hết. Và bây giờ mình sẽ trang trí một cái ít mâm xôi đen và 2 lát dâu tây, và ở đây mình có một cái viên chocolate sô-cô-la, và mình sẽ cắt ra và mình sẽ trang trí ở trên này luôn. Ta-da, nhìn có hấp dẫn không nào? Và bây giờ mình cũng sẽ cho nó vào bóp và để mở ra thôi. Happy Birthday, một chiếc bánh nhỏ bé, và mình sẽ ghi ở trên đó là Happy Birthday, những cái câu mà mình muốn chia sẻ đến người nhận. Wow, nhìn rất là dễ thương và hấp dẫn đúng không nào? Chúc mọi người thành công với bánh này của mình, và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của Nguyễn Table. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.